Linh Dương á, Kỷ Linh Dương là ông em Chuyện đã của trải Châu qua hồi khi xưa. rời Quy Châu không dám nhớ lại. Từ đó rời xa Cẩm Nhiên. Bây giờ cũng không biết cô ấy đang ở đâu. Ngô Khiêm quyền lệnh Quy Châu nên đón dự Trương Dương Phi vào thành. Quan, hạ quan. Chuyện xảy ra.
mày vô duyên dữ vậy trời.